Tối ngày 4 tháng 5, Đảng ủy xã Cẩm Hà tổ chức thành công Liên hoan tiếng hát đảng viên lần thứ nhất năm 2024 với chủ đề Bài ca dân bác. Liên hoan thu hút 9 chi bộ trực thuộc và các đảng viên đang công tác trên địa bàn xã tham gia. Gần 20 tiết mục ở 3 thể loại: đơn ca, song ca, tam ca và tốt ca, hợp ca, tổ khúc dân ca, hợp xướng, hát múa, ca cảnh được dàn dựng công phu, có nội dung ca ngợi Đảng quang vinh, Bác Hồ vĩ đại, quê hương đất nước. Nhiều tiết mục biểu diễn xuất sắc tạo cảm xúc cho người xem. Kết quả, ban tổ chức đã trao 3 giải A, 7 giải B cho các tiết mục ấn tượng. Qua đó, nhất toàn đoàn thuộc về chi bộ Bò Ốc, chi bộ Trảng Suối đạt giải nhì và liên quân chi bộ quân sự mẫu giáo giải ba. Liên hoan là hoạt động ý nghĩa nhằm hướng đến chào mừng 49 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 1975, 30 tháng 4 2024, kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5 1890, 19 tháng 5 2024. Qua đó đẩy mạnh phong trào văn hóa văn nghệ, tạo sân chơi giao lưu học hỏi giữa các chi bộ, đồng thời giáo dục lý tưởng đạo đức chính trị cho cán bộ đảng viên và nhân dân trên địa bàn toàn xã.